vị và các bạn đã cùng đến với chương trình Người kết nối. Thưa quý vị, Người kết nối lại đồng hành cùng với quý vị vào tối thứ Tư hàng tuần. Và ngày hôm nay chúng ta, trước khi gặp người kết nối mà quý vị đã gặp ở tuần trước, tiếp tục câu chuyện với anh, thì hãy cùng gặp gỡ ba người kết nối rất dễ thương. Đầu tiên xin được giới thiệu diễn viên Cát Tường. Và hai người tiếp theo chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị MC Liêu Hà Trinh. Và thưa quý vị, người còn lại ngày hôm nay mặc bộ đồ rất là nhiều hoa. Chúng tôi xin được giới thiệu đó chính là ca sĩ Nguyễn Võ Lan Trinh. Như quý vị cũng nhớ lại tập vừa rồi thì Lê Khâm đã chia sẻ về những cái tuổi thơ của mình. Tuổi thơ rất là khó khăn trong một hoàn cảnh gia đình là có 6 anh chị em. Cuộc sống của mẹ thì phải buôn cánh bán bưng nhưng mà vẫn nuôi được 6 đứa con, học tốt nghiệp lớp 12 đàng hoàng. Bây giờ thì Lê Khâm cũng đã có một vợ một con còn rất là nhỏ. Cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn, sự nghiệp vẫn chưa thật sự gọi là ổn định. Tuy nhiên cái niềm đam mê nghệ thuật trong bạn ấy vẫn luôn luôn cháy bỏng. Và ngày hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục gặp gỡ Lê Khâm để xem bạn ấy có cuộc gặp gỡ và hội ngộ với gia đình như thế nào. Dạ thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với cuộc trò chuyện trong ngày hôm nay giữa diễn viên Cát Tường và diễn viên hài Lê Khâm. Xin mời. Tuần trước, Cát Tường đã có buổi gặp mặt và trò chuyện cùng diễn viên hài Lê Khâm. Qua đó, khán giả phần nào có thể hiểu hơn về anh chàng diễn viên có ngoại hình ngô ngộ và câu chuyện ấy cứ ngỡ là câu chuyện của hai người. Nhưng không, còn một người thứ ba nữa đã âm thầm theo dõi. Dạ đây phải nhà anh Đạt không cô? Đúng rồi. Dạ vậy cô là mẹ của Lê Khâm hả cô? Dạ, đúng rồi. Dạ em chào cô. Dạ con là Cát Tường. Dạ cô biết con không dạ? Biết. Biết hả cô? Cô khỏe không? Cô khỏe. Dạ cô ngồi đây cô đợi con á hả? Tại vì á, cô không có rành đường thưa quý vị, cho nên không biết sao mà sáng giờ cô chỉ đường cho ekip đi vòng vòng cuối cùng thì tới được ngay chỗ này. Lê Khâm biết cô lên đây chưa? Chưa. Ngày hôm nay thì Cát Tường sẽ dẫn cho cô là mẹ của Lê Khâm. Rồi nhìn ánh mắt của cổ, nhưng cô nhìn chị Tường có vẻ như là rất là dè chừng bạn ấy sẽ làm những gì. Thưa quý vị, đối với chương trình Người kết nối thì quý vị cũng biết rồi, có những phụ huynh thì hiểu được con cái, biết được con cái của mình làm công việc gì. Tuy nhiên mức độ hiểu được bao nhiêu phần trăm thì qua chương trình Người kết nối chúng ta sẽ khám phá ra được điều đó. Dạ bây giờ cô đi nha cô nha. Dạ mời cô. Mỗi lần cô lên vậy là ví dụ như là Khâm ở nhà chơi với cô hay là Khâm vẫn đi làm bình thường? Khâm ít có khi ở nhà rồi chơi với cô được. Tại vì công việc của Khâm là Khâm đi miết thôi con. Hồi trước đến giờ cô thì cô có hình dung ra được công việc của Lê Khâm làm ở trên thành phố không? Công việc của nó thì cô thấy, nhưng rồi cô nghe công việc của nó, nhưng rồi khi mà cô vô tới đây á thì cô mới thấy nó vất vả. Tại vì có khi nó đi đến 1-2 giờ sáng nó mới về, rồi có khi nó đi ngày này qua ngày kia. Những công việc làm ăn của nó thường ngày á thì nó biết rằng mình không có thể nào là góp ý với nó trong công việc của nó được, cho nên là nó ít có buồn than phiền vì công việc của nó hiện tại. Nhưng rồi trong gia đình á, ví dụ như có cái gì đó nó gặp lúc khó khăn thì nó cũng trao đổi với cha mẹ. Như vậy thôi. Nghĩa là việc gia đình thì trao đổi, chứ còn mà công việc mà đi làm cái nghề của Khâm thì không có trao đổi nhiều. Đúng rồi. Tìm cái chỗ nào mát mà kín. Thấy hình ảnh nó tương phản đúng không? Thay đổi hình dáng liền. Mát thì đây cây không mà mát nhiều là vấn đề kín. Thôi cô ơi, hình như cái chỗ che dù kia đoàn phim rồi. Thôi cô ngồi đỡ đây đi để con đi vô, chứ cô đi theo con là nổi lắm. Rồi. Là người ta phát hiện cô ngồi đây nha cô. Rồi anh cắm giúp mềm vô cái dây rồi nè anh Dũng ơi. Anh Dũng cắm mềm dây anh Dũng ơi. Nhanh chút anh Dũng ơi, là tại mình hết giờ anh Dũng ơi. Nó là nắng nó cháy á. Bây giờ mình nhảy vô luôn hả? Hay là sao? Còn cái bài nó làm cái bài cho con ba bước ra luôn. Anh em xong chưa? Rồi. Che dù quá rồi nè. Che mong máy vậy? Bắt che dù. Tận ơi, nói trên xe nó bước xuống nó đứng. Dạ. Giơ tay chào. Rồi nhộm tới. Cắt rồi. Nè, nó phục vụ cho đó. Trời trời. Có luôn hả chị? Có luôn. Của chị uống gì? Uống rồi mới mua cho em đó. Cảm ơn. Uống rồi, không cho em đó. Nghệ sĩ ha. Dậm bước đi. Rồi cắt. Chắc gói mấy thắp chĩa lên đi anh.
Mẹ mua gửi cho chị Tường đúng không chị Tường? Đúng rồi em. Chị Tường, cho em chia sẻ này với anh em uống nha. Uống đi cưng. Vất vả quá cô, nóng không cô? Không. Nãy giờ cô coi cô thấy Khâm làm việc vậy cô cảm thấy như thế nào? Tôi thấy cũng hơi vất vả. Vất vả chưa đâu cô, giờ là đang còn quay trong diêm trong mát, là còn sướng đó. Với lại là cái này là coi như Khâm cũng làm cũng giống như là cũng trong cái nhóm đứng đầu đó, chứ còn đi làm khi mà đi làm cho người khác thì lại khác nữa. Bình thường khi Khâm về nhà cô hay có nấu đồ ăn cho Khâm ăn không cô? Về nhà quê hả? Dạ về nhà quê. Có thường Khâm thích ăn món gì? Khâm thì thích ăn món gà kho với gừng. Khâm ăn, Khâm có biết là cái mùi vị của cô làm không? Biết, tại vì trước đây á, cách đây 2-3 đợt là đợt này là cô mới vô Sài Gòn á, cách đây 2-3 đợt á, xong rồi Khâm mới nói là má, con còn nhớ ngày xưa má kho cho con cái món gà gừng á. Dạ. Mà không biết là bây giờ con vẫn nhớ cái vị đó biết, mà không biết bây giờ má kho lại có được không. Dạ. Xong cô mới nói là được. Nó nói thôi để con đi chợ con mua gà về rồi má kho con ăn thử. Xong rồi cô kho xong nó mới nếm đôi đũa, nó là đúng y như cái vị đó ngày xưa. Dạ, đặc trưng ha. Nếu như một ký ức tuổi thơ được gợi lại và điều đó mang đến cảm xúc, thì tại sao ý tưởng đó không được thực hiện ngay bây giờ, trong lúc anh chàng vẫn hăng say? Thì bên đây Cô coi thử rồi cô. Ngon lắm đó cô. Ăn cái trên hình như ngon hơn à. Rồi thật ân thử. Không. Ủa rồi mình nấu ở đâu vậy chị? Trong nhà Mượn cái bếp cô tìm cơm bình dân ngoài đường. Nhà anh cô em. có 6 người, 4 trai 2 gái. 4 trai 2 gái. Khâm là thứ mấy cô? Khâm là thứ 5 đó con. Nằm kế út. Người nào là cô thấy trong mấy cái con của cô là người nào là cực khổ nhất? Nói chung là con của cô thì đứa nào cũng cực khổ, nhưng rồi Khâm là nó siêng năng. Nó siêng năng là nó chịu cực hơn trong các mấy đứa kia. Bình thường thì bây giờ thì bao lâu thì Khâm về thăm nhà một lần? Khoảng 2-3 năm nữa cứ về. Trời đất ơi, ủa gì mà 2-3 năm mới về một lần dữ vậy cô? 2-3 năm mới về một lần. Dữ vậy đó hả? Rồi Tết cũng không về luôn hả cô? Tết nó không về. Ồ. gà kho gừng, món ăn dường như quen thuộc với tất cả mọi người, nhưng đối với Lê Khâm có lẽ nó rất khác. Khác từ hương vị đến cả cái tên. Nó không đơn giản có 3 chữ, mà với anh nó mang tên gà kho gừng của mẹ. Một cái kỷ niệm nữa mà em nhớ suốt đời tới giờ này có lẽ là ba má em cũng chưa biết. Học cấp 3, lớp đầu 11 mình học sáng, xong rồi phải ở lại trường, chiều mình học nữa. Trống trường quánh đùng đùng một cái là mọi người ra. Em mấy cái ông bảo vệ trước, ông mình lên cầu thang ông rẽ phải là em rẽ trái liền. Để làm chi em vô để em lục em tìm những cái gì. Hồi đó mình chỉ biết rằng là nó có cái để mình ăn được và mình tìm cái mình ăn. Em không biết cái chữ nhục là gì, không biết chữ quê là gì. Cũng hay thiệt. Kiểu như trong mấy học bàn rồi mấy bạn kia đồ ăn để lại ăn. Để lại cái lục thì lục thấy có bánh mì là bánh mì ăn, có bánh chuối là bánh chuối ăn, có bánh tiêu là bánh tiêu ăn. Đó, cứ lụm ăn vậy rồi lụm đem mấy cái đồ kia về. Má em nói mày đi ăn cắp không? Mày ăn cắp của ai mày trả lại liền cho tao. Mà không có. Hồi đó thật sự em cũng không có để ý. Sau này thì mình ngồi mình nghiêm lại mới nhớ cái khoảnh khắc đó mình vượt qua được như vậy, mà không ngờ em lại có những cái chuyện như vậy. Sau này ngồi lại mới thấy thì em lúc đó giống như con chuột vậy, giống như một con chuột nhắt vậy. Rồi lớp 11 em đã đi, hè 11 là em đã đi phục vụ cà phê để kiếm tiền. Hồi đó em có dạy kèm môn tiếng Anh nữa cho bé lớp 6. Khi mình đưa clip này em nhìn lại em biết ngay cái cảnh đó là cảnh nhà mình, trước nhà mình. Em xúc động liền vì
Thì em nói thì cả năm rồi em chưa có về. Vì bộn ba cuộc sống, vì đủ thứ. Nhưng cái ngày đoàn tụ mình cũng không về được. Em nhớ lắm. Nhớ nhà, nhớ ba, nhớ mẹ, nhớ anh em ở quê. Lâu rồi em mới thấy lại cái cảnh nhà của em. Mà cũng chỉ qua clip, qua hình ảnh thôi. Mọi người có cái ký ức tuổi thơ nào giống như vậy không? Bạn Lê Khâm chia sẻ bạn ấy giống như là kiểu như con chuột á, chui rút chỗ này chỗ kia vậy. Cái kiểu hồi xưa bạn đi học mà hồi đó bạn không nghĩ rằng cái việc làm đó là nó không đẹp hay nó xấu hay là cái gì. Giống như là mẹ bạn nói bạn là đi ăn cắp. Nhưng mà sau này khi bạn lớn lên, bạn nghĩ lại những cái chuyện đó, bạn mới không hiểu tại sao lúc đó mình có thể làm như vậy. Và cũng qua cái chương trình Người Kết Nối, bạn ấy muốn giải thích với mẹ của bạn ấy là hồi bạn không có ăn cắp. Không, vấn đề ở đây là cái tuổi thơ của bạn nó thật sự rất là khó nói. Tại vì một đứa trẻ nhỏ mà đôi khi không hình dung cái việc mình đang làm nó là như thế nào. Đói quá, chỉ đơn giản là đói quá thì thấy có thì ăn thôi. Nhưng mà qua cái câu chuyện này thì thấy được một điều là bạn không có dám nói về cái chuyện này với lại mẹ của bạn ấy, không có dám tâm sự, và mình cảm thấy thương hơn, mình thấy cảm động hơn, vì cái gia cảnh nghèo khó khăn quá. Nhưng mà có một chuyện mà Nguyên Khang cảm thấy hạnh phúc hơn, có một chi tiết rất là nhỏ thôi, không biết chị Tường có để ý không? Tức là khi mà chị Tường đưa cái ly nước chanh cho anh ấy uống á, thì Nguyên Khang thấy là anh uống được một chút, xong ảnh mới nói là để cho mọi người chia sẻ chút xíu cho mọi người. Cái chi tiết này nó nhỏ thôi, lướt qua nhiều người không để ý, nhưng mà Khang thấy anh này anh là người biết nghĩ đến người khác. Tức là quan trọng không phải là mình có bao nhiêu mà mình dám cho bao nhiêu. Đúng rồi, nhiều khi cái ly đó anh uống hết được cũng chả ai nói gì, tại vì chị Tường đưa ảnh. Nhưng mà anh uống một chút xong rồi anh thấy mọi người cũng nắng quá, nôi quá, cũng không có nước hay là như thế nào, anh chia sẻ cho mọi người đều thấy, cho thấy được cái tâm của cái anh này. Và chính đó là lý do tại sao mọi người trong nghề thương ảnh. Không biết là mọi người nói ra sao quá, chứ em thì em đang đói bụng nên em để ý mỗi cái nồi kho gà kho gừng hay gừng kho gà gì đó là có ngon hay không thôi. Cái nồi gà kho gừng, nhưng mà quý vị thấy là mẹ của Lê Khâm chế biến rất là ngộ, rất là lạ, có nghĩa là gừng và nghệ nữa, cái quan trọng là nghệ nữa, rất là nhiều. Thì mọi người đoán xem như là Lê Khâm có nhận ra cái đó là món gà. Chắc chắn là nhận ra rồi. Gia đình của em không bao giờ kho nghệ với lại gà hết, chỉ kho gừng thôi chứ không bao giờ bỏ nghệ vô. Không, có thể là em gái em kho nó thường xuyên bỏ rất nhiều sả và gừng nha. Nhưng mà không, cái này là nghệ, nào người ta bỏ nghệ vô lắm. Em chưa Em bây giờ để ý người ta không bao giờ có cái món là gà kho nghệ. Chị cũng rất là ngạc nhiên khi mà mẹ Lê Khâm bỏ rất nhiều nghệ vô cái món gà kho gừng. Vậy thì mọi người đoán là Lê Khâm có nhận ra được món ăn của mẹ nấu không? Chắc chắn là nhận ra được. Xin mời quý vị xem tiếp. Ok, thôi giờ đi làm sáng giờ thì cũng đói rồi. Bây giờ ăn cơm xong rồi vô làm tiếp để đoàn phim đợi. Em cũng có cơm trong đó. Thôi tại vì cơm nãy chị nói đúng ra nãy chị đói quá chị cũng có ăn trước, xong chị mua nhưng mà chị cũng ăn với em cho vui. Nãy chị ăn đùm đi xíu thôi. Thường em thích ăn cái gì? Hỏi chị đâu ăn cái gì đâu. Em thì dễ nuôi lắm, cái gì cũng ăn được. Phải ăn cái gì xương rồi đó. Thơm. Không nhận ra rồi. Quê em đặc sản món gì? Quê em à? Đặc sản thì không có gì. Thích ăn thịt là chủ yếu. Thịt gà. Anh nhớ cái vị má em kho gà kho gừng, kho mặn gừng sắc lát, rồi có cái lá gừng nữa, bỏ vô ăn rất là ngon. Có lá gừng nữa hả? Kho gừng có lá gừng nữa hả? Dạ. Cái lá gừng đó. Sao? Gà này sao? Ngon mà chị. Nhưng mà cái cách kho thấy như thế nào, mùi vị như thế nào? Dạ ngon vậy. Vậy nếu chị nói cái gà này mẹ em kho em tin không? Chắc tin chứ. Sao vậy? Tại vì á cái ớt này nè là má em biết em thích ăn cái ớt này. Tại vì chắc giờ má già má không thấy đường, má nhổ lông cho nên nó còn sót vài cọng lông. Má già quá má không thấy đường nhổ lông, sót vài cọng lông. Thôi được rồi, bây giờ muốn biết ai kho đúng không? Dạ, em nhìn là em biết. Cái này chỉ có ở ngoài đó thôi à. Ngoài đó kho gửi vô đây. Cô ơi cô! Cái gà này phải đem từ ngoài kia vô không cô? Đó. Nãy giờ chê mẹ kho.
cũng bất ngờ, xúc động quá, không biết nói cái gì. Lúc ở sáng bữa cạnh bên kia á, nói là chờ em tới giờ này em mới rảnh. Em quay tới mấy giờ? Tại vì tụi em gom quay cho nó nhanh, ra không biết mấy giờ xong được. Bây giờ cứ ăn cơm đi rồi đi vô làm đi, để anh em đợi, rồi để đó má tôi lo cho. Ăn cơm đi, ăn giờ hết đi. chứ không tình má nấu đi chợ rồi mua gà rồi vô quán người ta mượn bếp nấu đó. Nè tôi sắc nghệ phụ là tôi vàng tay cho được, thấy không? Không phải giỡn đâu nha. Rồi phải rồi, chặt này quan làm trước. Hai má con này vui ha. Gặp nhau một tí nào. Nói chữ nào phong cách style lạ. Rồi thôi đi làm đi để má chị lo cho. Dạ đây. Hả? Ủa sao kỳ vậy? Hả? Sao hụt hẫng vậy? Ủa sao hai mẹ con gặp nhau không nói con nhau tiếng nào chứ? Tại vì hồi xưa giờ là cái tình cảm là chính, ít có khi mà mình nói nhiều. Mà vậy thôi đó hả con? Vậy là chứ có nào là có ôm nhau đồ này kia gì không có hả cô? ít lắm đâu. Ít lắm. Cũng hay quá ha, ngộ. Mà nãy giờ cô theo dõi rõ, cô ngồi ở ngoài cô có theo dõi được hết cuộc trò chuyện của con với Khâm rồi này kia không? Có con. Nói chung là những cái điều mà thằng Khâm làm thì nó vẫn in trong hình trong trí của cô. Dù Khâm cũng vậy. Nó khi mà nó ra trường mà nó lấy một cái gì về đó thì cô phải hỏi nó là con cái này con ăn cắp ở đâu. Cho nên là như lời thằng Khâm nói thì nó không sai sót một cái gì. Mà bây giờ cô vẫn nhớ y như vậy luôn. Đúng rồi. Lúc đó là cô không biết, coi như bữa nay Khâm kể thì cô mới biết. Lúc đó cô tưởng là nhiều khi cô lại nghi ngờ, cô nghĩ nó ăn cắp rồi. Đúng rồi, giờ nó kể ra cô mới biết là nó đi lên trường nó lộn như những cái đó. Sáng giờ một ngày mình theo dõi Khâm như vậy thì cô có những suy nghĩ gì? Thì theo như suy nghĩ của cô thì cô thấy là hồi xưa giờ thì cha mẹ cực khổ, rồi con cái ngày nay nó thành công và thành đạt được như ngày nay thì mình làm cha làm mẹ thì cũng vui cho nó, cũng mừng cho nó. Cô đói bụng chưa? Có ăn uống gì nữa không? Hay là giờ chờ Khâm quay xong rồi mình đi đâu chơi? Thôi vậy này con, Khâm thì công việc của nó cũng nhiều. Thôi có gì đó thì để giờ đây thì cô chia tay, cô về nhà. Về chưa đi đâu chơi mà để cô... cho công việc Khâm nó làm, chứ cô thấy nó công việc cũng nhiều. Hay da, giờ không biết để cô về rồi Khâm nó có giận con nữa. Nó để con lo cho cô để đưa cô đi chơi chứ chưa gì chơi mà để cô về. Không sao đâu con, Khâm chắc là tin vô con, không sao đâu. Tin vô con. Phố núi cao, phố núi đầy sương, phố núi cây xanh, trời thấp thật buồn. Anh khách lạ đi lên đi xuống, Xe nào đây? may mà có em. Xe này đúng Đời không cô? còn dễ. Đúng rồi, Minh Quốc đúng không cô? Đúng rồi. Ủa vé xe là có ghi số xe không cô? Có con. Có ghi số xe luôn hả? Có ghi số xe luôn. Rồi ok, vậy thôi chắc là con tạm biệt cô. Giờ này 15 phút nữa xe mới chạy. Hay là cô điện thoại cho Khâm một tiếng đi cô. Mà cô chia tay với Khâm một tiếng chứ để không thôi Khâm trách con á. Chắc là nghe rồi cô. Tới bây giờ tới giờ rồi, gần đúng giờ má lên xe nha. Con ở lại công việc. Rồi các anh chị trong đoàn phim đã đưa má ra tới bến rồi. Bây giờ má tạm biệt con, tạm biệt mấy anh chị mới về nha. Là bây giờ nó ra tới bến rồi. Nè chị đưa ra bến xe luôn nè. Ủa chị chở má em ra tới bến rồi hả? Ra tới bến xe miền Đông rồi, em yên tâm nha. 6:15 xe chạy, giờ còn 10 phút nữa. Dạ chị. Thôi Bây giờ ra lên xe rồi đây nè. Dạ thôi vậy mới đi mình giỏi. Ở lại mình giỏi nha. Dạ gọi là thăm mấy nhỏ, thăm hoài nữa. Bây giờ bữa mình về sao? Thôi được rồi, bye bye, yên tâm đi làm việc đi ha. Chị đưa má đi rồi là yên tâm nha. Thường tất cả những cái cảm xúc vui buồn, xúc động, cảm động, tất cả mọi cảm xúc anh em mình đều giấu ba mẹ hết. Cho dù gặp mẹ có muốn ôm mẹ hay là gặp ba muốn ôm ba cũng không có bao giờ thể hiện giống như
trên phim hay là giống như bao nhiêu gia đình khác. Gia đình mình là vậy, tuy nó khô khan, tuy nó có vẻ gì đó nó xa cách, nhưng đó là cái sự chân thành, nó mộc mạc. Và style của gia đình mình là vậy, ít nói nhưng mà không cứ gì phải nói mới hiểu, chỉ cần nhìn là hiểu. Vì xưa giờ mình không có quen cái ước ác, ba má cũng vậy, quen rồi. Tối ngày bôn ba công việc, tối ngày bôn ba lo chiến cơm manh áo không à, thành ra nó cũng khô như là cái hộp cơm vậy thôi. Cho nên không có cái gì là bất ngờ nếu như mình gặp má, mình không dám đối diện với má, gặp má không ôm má, hoặc là không có muốn tỏ vẻ gì với má, để cho mọi thứ bình thường. Cũng không muốn thấy má phải rớt nước mắt vì mình giờ này nữa, và cũng không muốn để cho ba má thấy mình phải rớt nước mắt. Và rồi mọi cảm xúc dường như ngưng lại. Cuộc gặp gỡ phút chốc lại phải chia tay. Mẹ phải về vì sợ ảnh hưởng đến con, phải bận tâm vì mẹ. Con để mẹ về vì cuộc sống còn quá bộn bề. Thôi thì cứ vậy, quan trọng là họ hiểu nhau và luôn dành cho nhau tình cảm thiêng liêng nhất. Hôm nay không gặp thì mai gặp, hôm nay không về thì ngày mai sẽ về. Nhớ nhé. Khi xem xong cái đoạn clip này thì cho phép Khang trình bày cái suy nghĩ của mình một chút. Có thể là trong cái ngày hôm đó thì Lê Khâm đã phải chuẩn bị rất là nhiều cho ekip của mình để thực hiện cái cảnh quay đó, vì tiết kiệm chi phí hay như thế nào đó, vì tiến độ công việc rất là gấp. Nhưng mạn phép cho Khang trình bày một cái suy nghĩ. Khang thật sự chưa bao giờ đồng tình với cách xử lý của nhân vật của chúng ta trong câu chuyện này. Anh có thể cảm ơn người mua cho anh một cái ly nước, anh có thể san sẻ cái ly nước đó của anh cho tất cả những người xung quanh trong cái trời nắng nóng, nhưng anh không thể nói một câu cảm ơn cho mẹ của anh khi đã vất vả cả ngày trời chuẩn bị để nấu cho anh một nồi gà kho gừng, kho nghệ. Anh không thể ôm mẹ anh khi mẹ anh đã đứng cả ngày ở ngoài nắng để chờ đợi anh quay hình xong mới vô gặp. Anh không thể tiễn mẹ anh ra bến xe. Thì xin lỗi với cá nhân của Nguyên Khang. Em phản đối, anh không, đó không phải là cảm xúc, đó không phải là tình cảm của người con dành cho mẹ. Tiếc gì một cái ôm. Cái công việc ngày hôm đó là quý vị thấy là đây là một cái ekip tự bỏ tiền ra để làm, và Lê Khâm sợ là ảnh hưởng đến những anh em chung cùng hùng hạp làm chung với mình nữa. Với lại là cái bối cảnh cái nhà quay ngày hôm đó thì chỉ mướn được đúng ngày hôm đó thôi. Em có nói với chị Tường là sau là đồng ý là như vậy, nhưng mà tiếc gì cái đó chỉ chừng 15 giây, 20 giây không thể ảnh hưởng đến công việc đó. Em đồng ý với chị Tường. Cái phong cách quyết định cái hành động. Phong cách từ nhỏ đến lớn á, em chưa bao giờ ôm mẹ em chưa bao giờ được ba em nói là thương em. Nhưng mà em có nói cảm ơn không? Em có nói biết cảm ơn không? Đúng không? Nhưng anh có thấy không, cái lời cảm ơn sâu sắc nhất thì bằng những giọt nước mắt. Anh không nói được nên lời luôn anh Khang. No, em anh ơi, rất là xúc động. Cái xúc động đó không phải là chỉ một cái giọt nước mắt xong rồi mẹ lặng lặng mẹ đi về. Em hiểu quan điểm của anh, nhưng mà thử hỏi một câu nè, cộng 4 người mình lại cũng không thương mẹ bằng một phần của Lê Khâm. Tại vì anh mới là người sinh trưởng trong gia đình đó, anh biết phải giải quyết như thế nào với mẹ của mình. Chỉ là thật ra nói nếu mà nói về cảm xúc á, để cho chị nói một câu công bằng. Thật ra nếu mà nói về cảm xúc á, thì mỗi người có một cái cách thể hiện khác nhau. Lúc đó không, hai mẹ con không hề nhìn nhau nha. Mẹ ngồi xuống, Khâm ngồi đây, thì lúc đó Khâm bắt đầu Khâm ăn. Khi biết đó là món ăn của mẹ làm thì Khâm ăn ngon lành và ôm mặt khóc, thì mẹ cũng nhìn qua cũng khóc. Thì tôi nghĩ rằng lúc đó là tình cảm nó đang dậy sóng ở trong lòng, chứ người ta không nói ra bằng lời. Không có nghĩa là người ta không có cảm xúc với nhau, nhưng mỗi người một cách thể hiện khác nhau. Trong những cái vai diễn mà Lê Khâm diễn á, thì cái vai này là thật nhất. Ảnh nói ở phần cuối là tất cả những cái hỉ nộ ái ố của diễn viên chúng tôi giấu lại, không muốn cho người khác thấy, không muốn người khác thấy được cái con người thật của mình xem một cái rào chắn. Nhưng mà cái lúc mà gặp mẹ ảnh mới thật nhất nè. Ảnh bị yếu đuối, ảnh là một cái đứa trẻ bị bóc trần ra trước cái máy quay, ảnh không muốn một người biết ảnh là người như thế nào, không muốn kể khổ. Xưa giờ mình không có quen cái ước ác, ba má cũng vậy, quen rồi. Tối ngày bôn ba công việc, tối ngày bôn ba lo chiến cơm manh áo không à, thành ra nó cũng khô như là cái hộp cơm vậy thôi. Nếu mà là một diễn viên thì anh sẽ diễn lên. Em là mẹ nè. Nếu là diễn viên, ôi mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ ơi, con ôm quá rồi. Đó, thấy chưa, quá không? Đó mới là diễn viên. Còn ở đây Khâm đơ luôn. Khâm không diễn được gì hết, Khâm không biết cần phải làm được cái gì hết. Đối với Lê Khâm thì chị Tường nói với Lê Khâm như thế này, đã 15 năm em theo dõi, em đeo đuổi một chặng đường, thì chị vẫn hy vọng rằng em vẫn tiếp tục nuôi dưỡng niềm đam mê của mình. Bởi vì nếu như đã bỏ thì em đã bỏ lâu rồi.
Và anh đã 15 năm rồi thì có thể là tương lai những cái thành công đang chờ em ở phía trước. Gửi lời tới anh Lê Khâm, em luôn bảo vệ anh từ nãy đến giờ, nhưng mà em vẫn đồng ý với anh Nguyên Khang rằng nếu mình không sống thật được với gia đình và bản thân của mình, với cảm xúc của mình, thì làm sao mình có thể sống thật với những vai diễn trên sân khấu. Nên dù đúng hay dù sai mình cũng phải nhắn một cái tin con thương ba, con thương mẹ, con thương em. Tất nhiên Khang không phải trong cái hoàn cảnh gia đình của anh nên Khang không thể hiểu hết được toàn bộ câu chuyện, nhưng Khang chỉ mong rằng là mình còn mẹ, và khi nào mẹ của mình còn thấy được mình thì mình hay nên nói trước khi mọi chuyện nó có một cái điều gì đó nó quá muộn, bất ngờ nó xảy đến trong cái cuộc sống của mình, để mình không bao giờ cảm thấy hối hận. Thành công có thể đến với anh vào cái lúc nào đó, nhưng chỉ hy vọng vào cái lúc đó anh có thể chia sẻ được với mẹ của mình, đó là điều hạnh phúc nhất. Hãy luôn thể hiện tình cảm đối với bố mẹ của mình bất cứ khi nào mình có thể. Đó là cái thông điệp của người kết nối. Bạn đi xa, bạn làm việc, hãy gọi điện về cho ba mẹ của mình. Đó là chia sẻ. Và bây giờ thì có lẽ là cuộc tranh cãi của chúng tôi cũng đã phải khép lại. Lần đầu tiên tôi bị 3 người phụ nữ tấn công khủng khiếp, thay vì mình là người phải tấn công 3 người phụ nữ kia. Thì cũng xin được khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn người kết nối chị Cát Tường đã mang đến cho chúng ta câu chuyện của diễn viên Lê Khâm. Và quý vị cũng đừng quên khung giờ phát sóng quen thuộc của chúng tôi 22 giờ 45 phút thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7, cũng như địa chỉ email để quý vị có thể gửi cho chúng tôi về những nhân vật giới thiệu qua người kết nối @mcv.com.vn. Quý vị cũng có thể theo dõi trên kênh Facebook Người Kết Nối. Hotline của chương trình là 0919 435 550 thưa quý vị. Và nếu quý vị bỏ sót một tập nào của Người Kết Nối thì các bạn có thể coi lại trên kênh YouTube, đó chính là MCV Media. Đừng quên nhấn nút subscribe nha. Còn bây giờ thì Nguyên Khang cùng 3 người phụ nữ hiền diệu, xinh đẹp xin chào và hẹn gặp lại.